Ủa sao bạn tới cho nó đủ dây luôn, khỏi ấy. Mày cứ rút đây tao chạy thử thử thôi. Thôi đủ dây đi, đừng có làm dây tới mà nó lưng chân đậu dưới nước nữa. Tới đi. Mày kêu nó rút, nó cầm dây nó chạy theo đi chi. Bạn nói vậy. Ngồi chi dưới nước rồi sao đổi dây. Khoan bên kia tới từ từ thôi. Rút dây. Tới đi không sao đi, tới đi không sao đâu. Tới đi tới từ từ đi. Chưa rút dây sao thế tới. Từ từ thôi, anh đang bò. Nguyễn Anh mày đừng có la. Rồi nè, đừng cắn dây nha, từ từ nha. Thôi cắn dây từ từ. Kêu rút dây coi. Rút dây. Nó đừng có nói nữa. Đừng có nói vậy lấy thấy nó hết dây. Hả? Kêu nó rút dây đi. Ừ. Tới đi. Nó đang rút á. Hỏi nó bên chi, hỏi nó sao bên chi. Đừng chạy nữa. Sạc bây giờ. Hỏi nó chi. Hỏi nó coi dây tới đâu rồi. Vô tay ra. Vô bò đi. Không. Má còn nói gì cả khúc ngồi tới đó sao nổi. Thẳng lái lại. Bánh trước chưa ngay, bánh trước kìa. Để lái bên sau hả? Hả? Bên sau. Để cho nó quay lên. Rồi. Vậy nó leo lên sao? Rồi mày xuống đi. Rồi. Để lái bên sau. Để nó bẻ nó mới leo lên. Xấu. Xong rồi bạn đi xấu hả vậy? Bạn đi xấu vậy? Bánh sau chưa bẻ kìa. Bên sau mà bẻ ngược lên. Đúng rồi. Nó lái chưa bẻ, ở sau chưa bẻ. Bẻ ngược á biết chi? Bẻ ngược lái lại. Tạ khoa mới bẻ được. Tạ khoa bị sai mới bẻ được. Làm mạnh đi. Nghe lại ngay. Nghe lại. Có tại đi.
thải dây dùng á cho nó trớn cho nó bắt con giật lên luôn à.